ยังไง
เ
hiện giờ đang nhảy quá anh em. Mình có làm nó tăng đưa nè, mình muốn nhảy muốn đầm nè, bây giờ mình tăng đưa cho nó đầm lại nha anh em. Mình hạ thấp cái này xuống tí xíu nó đầm nè. Ok anh em ơi, tốc độ nhanh lắm nha anh em. Rồi cảm ơn mấy anh em xem video nha. Bye bye, chào mấy anh em.